Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Các em học sinh lớp 12 thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ học bài số 3. Giá trị lớn nhất và giá trị nhỏ nhất của hàm số trong sách giáo khoa toán lớp 12 nha các em. Thì người ta định nghĩa cho hàm số y bằng fx xác định trên tập D. Số m được gọi là giá trị lớn nhất của hàm số y bằng fx trên tập D nếu fx nhỏ hơn bằng m. Với x thuộc D và tồn tại x thuộc D sao cho fx không bằng m. Như vậy m bằng mát f x trên tập D. Ở đây người ta gọi là giá trị lớn nhất. Số m được gọi là giá trị nhỏ nhất của hàm số y bằng fx trên tập D nếu fx lớn hơn bằng m. Với mọi x thuộc D và tồn tại x không thuộc D sao cho fx không bằng m. Ký hiệu m nhỏ là bằng min của fx trên tập D. Tôi qua ví dụ các em, cái này mình làm bài tập nhiều thì tốt thôi. Tìm giá trị nhỏ nhất và giá trị lớn nhất của hàm số y bằng x trừ 5 cộng 1 trên x trên khoảng là 0 đến cộng vô cùng. Thì trước tiên tôi tính đạo hàm y phách x đạo hàm bằng 1 trừ 5 đạo hàm bằng 0, 1 trên x đạo hàm bằng trừ 1 trên x bình. Quy đồng lấy đây là x bình trừ 1 trên x bình. Y phải bằng 0 tương đương với x bình trừ 1 bằng 0, tương đương với x bằng cộng trừ 1. Nhưng mà vì mình chỉ lấy trên cái khoảng này cho nên mình chỉ lấy nghiệm bằng 1 mà thôi. Để bảng biến thiên vào. Thì y phải của mình là phía bên này là mang dấu dương nha em. Việc A nó dương nè. Qua đây 5. Như vậy từ bảng biến thiên ta thấy khoảng 0 đến cộng vô cùng. Như vậy mình thấy khi x bằng 0 thì chỗ này dần đến vô cùng nè. Cho nên chỗ đây là nó dần đến cộng vô cùng. Và x bằng vô cùng thì chỗ đây bằng 0 và chỗ đây bằng cộng vô cùng, cho nên nó cũng cộng vô cùng. Từ bảng biến thiên ta thấy trên khoảng 0 đến cộng vô cùng, hàm số có giá trị cực tiểu duy nhất là chỗ đây. Như vậy đó là cũng giá trị nhỏ nhất của hàm số đây. Giá trị nhỏ nhất của hàm số là như vậy mình có nè. Vậy min của fx bằng trừ 3 trong khoảng 0 đến cộng vô cùng tại x bằng 1. Min của fx bằng trừ 3 tại x bằng 1. Và không tồn tại giá trị lớn nhất của fx trên khoảng 0 đến cộng vô cùng. Phần 2. Tính giá trị lớn nhất và nhỏ nhất của hàm số trên một đoạn. Như vậy ta làm phần này các em, xác tính đồng biến, nghịch biến và tính giá trị lớn nhất, giá trị nhỏ nhất của hàm số y bằng x bình trên đoạn trừ 3 đến 0. Như vậy ta phải xét ra câu A nè. Đạo hàm y phẩy là bằng 2x. Y phẩy bằng 0 thì 2x bằng 0 thì tương đương với x bằng 0. Đọc cái bảng ra. Mình xét từ trừ 3 cho đến 0 thôi. X bằng 0 thì y phải bằng 0 nè. Phía bên này là dương nè, phía bên này âm. Phía bên này mình bỏ đi. Trừ 3 thì trên đây mình thấy là bằng 9. 0 thì nó sẽ bằng 0. Như vậy mình thấy là hàm số nghịch biến. Vậy nè. Nghịch biến trên đoạn trừ 3 đến 0. Giá trị nhỏ nhất, giá trị lớn nhất.
Như vậy giá trị lớn nhất là mình có max của y trên đoạn trừ 3 đến 0 là bằng 9 và min trừ 3 đến 0 là bằng 0. Rồi tôi qua câu B này. Câu B thì mình phải có điều kiện em. Câu B là x phải khác 1 này. Điều kiện là x phải khác 1. Rồi ta có y phẩy. Y phẩy ta đã nhân chéo ở đây. 1 nhân trừ 1 là trừ 1, ở đây là 1. Trừ 1 nữa là trừ 2. Nhớ nè, trừ 1 nè, đây là 1 nè, trừ 1 trừ cho 1 nè là trừ 2. Trên x trừ 1 tất cả mũ 2. Đây là nhỏ không. Rồi mình làm bảng biến thiên ra. Trên đoạn 3 đến 5. Mình xét trên đoạn 3 đến 5 thôi. Nhưng mà giữa đây có số 1. Số 1 đây là hàm số không xác định, y phải cũng không xác định luôn. Y phải luôn luôn âm nè. Và đây âm. Đi xuống. Khi x bằng 3 thì chỗ này sẽ là 4 phần 2 là bằng 2. Khi x bằng 5 thì đây 6 phần 4. 6 phần 4 là bằng 3 phần 2. Còn x bằng 1 đây là chỗ này sẽ mẫu là bằng 0, cho nên đây là chia vô cùng, nó thành ra vô cùng. Thì đã giảm xuống là trừ vô cùng, cộng vô cùng. Vậy ta kết luận là hàm số nghịch biến vậy hàm số này ba đến 1 và 1 đến 5. Và hàm số đạt giá trị nhỏ nhất tại x bằng 5 và giá trị lớn nhất là tại x bằng 3. Như vậy còn mình có max của y trên d này sẽ bằng 2 tại x bằng 3 và min của y là bằng 3 phần 2 tức bằng 5. Như vậy đây là mình tìm giá trị lớn nhất là bằng 2. Giá trị nhỏ nhất là bằng 3 phần 2. Giá trị lớn nhất bằng 2 tại x bằng 3. Giá trị nhỏ nhất là 3 phần 2 tại x bằng 5. Rồi, ta qua định lý. Một định lý. Mọi hàm số liên tục trên đoạn đều có giá trị lớn nhất và giá trị nhỏ nhất trên đoạn đó. Trừ trường hợp là đường thẳng nằm ngang này. Thì nó là hàm hằng. Ví dụ 2 tính giá trị nhỏ nhất và giá trị lớn nhất của y bằng sin x trên đoạn pi trên 6 đến 7 pi trên 6. Thì hàm số sin đây em. Mình xét hàm số sin đi luôn. Khi x bằng 0 thì sin sẽ bằng 0. Khi x bằng pi trên 2 thì sin sẽ bằng 1. Khi x bằng pi thì sin sẽ bằng 0. Khi x bằng 0 là chiếu vô sin bằng 0. Khi x bằng pi trên 2 thì sin y sẽ bằng 1. Khi x bằng pi
Chiếu vào đây thì sin nó bằng 0. Và khi x bằng 3 pi chia 2 thì chiếu vào đây thì sin x sẽ bằng trừ 1. 3 pi chia 2 này sin x bằng trừ 1. Thì ta thấy giá trị lớn nhất của nó là bằng 1 nè, và giá trị nhỏ nhất là bằng trừ 1. Nhưng mà người ta xét tới 7 pi trên 2 thôi, 7 pi trên 6 thôi. 7 pi trên 6 là tới đây. 7 pi trên 6 là trừ 1/2, nhưng mà giá trị lớn nhất của cái hàm số này trên là 1 và nhỏ nhất là trừ 1/2. Từ đồ thị của hàm số y bằng sin x ta thấy ngay trên đoạn D pi trên 6 đến 7 pi trên 6 ta có y của pi trên 6 là bằng 1/2. Y của pi trên 2 thì bằng 1. Y của 7 pi trên 6 bằng trừ 1/2. Vậy do đó mát của y trên tập D là bằng 1. Đồng pin của y trên tập D là bằng trừ 1/2. Như vậy giá trị lớn nhất là bằng 1, giá trị nhỏ nhất bằng trừ 1/2. Câu B. Trên đoạn pi trên 6 đến 2 pi. Pi trên 6 đến 2 pi đây. Như vậy giá trị lớn nhất của nó là 1, giá trị nhỏ nhất là trừ 1. Y của pi trên 6 là bằng 1/2. Y tại pi trên 2 là bằng 1. Y 3 pi trên 2 bằng trừ 1. Y 2 pi bằng 0. Vậy mát của Y trên E là bằng 1 và min của Y trên E là bằng trừ 1. Giá trị lớn nhất là bằng 1, giá trị nhất bằng trừ 1. Quy tắc tìm giá trị lớn nhất, giá trị nhỏ nhất của hàm số liên tục trên một đoạn. Qua phần thực hành 2 này. Cho hàm số y bằng trừ x bình phương cộng 2 nếu x lớn bằng trừ 2 nhỏ bằng 1. Lớn bằng trừ 2. Như vậy từ đây đến đây làm số là y bằng trừ x bình phương cộng 2. Và từ đây đến đây là y là bằng x, là một đường thẳng. Có đồ thị như hình 10. Hãy chỉ ra giá trị lớn nhất và giá trị nhỏ nhất của hàm số trên đoạn từ trừ 2 đến 3. Như vậy giá trị lớn nhất là nằm chỗ này nè em. Mát của y trên D này là bằng 3. D là trên cái tập xác định của nó từ đây đến đây thôi. Làm ghi đây được. Từ 2 cho đến 3 cũng được. Một là ghi chữ D, hai là ghi cái loạt này vô. Min của nó là trừ 2. Đơn giản thế thôi nha. Rồi. Ta qua phần tiếp theo. Và chú ý nè. Hàm số liên tục trên một khoảng có thể không có giá trị lớn nhất và giá trị nhỏ nhất trên khoảng đó. Chẳng hạn hàm số fx bằng 1 trên x không có giá trị lớn nhất, giá trị nhỏ nhất trên khoảng 0,1. Tuy nhiên cũng có những hàm số có giá trị lớn nhất hoặc nhỏ nhất trên một khoảng như trong ví dụ 3 dưới đây. Cho một tấm nhôm hình vuông cạnh A. Người ta cắt 4 góc hình vuông bằng nhau rồi gập tấm nhôm lại như hình 11. Gập lại vậy đó. Như vậy chiều cao này sẽ là x nè. Để được một cái hộp không nắp, tính cạnh của hình vuông của các hình vuông bị cắt sao cho thể tích của hình hộp là lớn nhất. Thì bài giải là người ta sẽ gọi x là độ dài cạnh hình vuông bị cắt. Thì cái đoạn này còn lại sẽ là x là a trừ đi 2x. Vậy rõ ràng là x phải lớn hơn 0 và nhỏ hơn a trên 2. Nhưng mà mình gặp là x thì chỗ này sẽ là a trừ 2x này. Đây a là trừ 2x. Thể tích của khối hộp này mình lấy chiều về, mình lấy a trừ x nhân a trừ x trừ nhân x. X a trừ 2x tất cả bình. X lớn không nhỏ hơn a trên 2. Bây giờ chỗ này ta mới đào hàm ha.
đạo hàm nè. V phải x nè. Đây là cái này x u nhân v đạo hàm là x phải đạo hàm bằng 1. Còn là a trừ 2x. Rồi cộng cho v phải u. Đây là bằng 2. Này đã đạo hàm là trừ 2 nữa nên là trừ 4. Rồi a trừ 2. Rồi cái này mình rút a trừ 2 ra. Còn lại là a trừ 2 là trừ 4x. Như vậy bằng a trừ 2 a trừ 6x. Trừ 2 trừ 4 là trừ 6. Nhớ này là u phách v này. U phách là bằng 1, thấy bằng v này. V phách này là bằng 2 lần a trừ 2x. Rồi nhân cái này là độ hàm nữa, trừ 2 nữa, bằng trừ 4 này. Rồi cái này người ta có làm đây. Từ đây thì x sẽ bằng a trên 2. X sẽ bằng a trên 6. Nhưng mà người ta không lấy được a trên 2 nhé. Như a trên 2 là lớn, x lớn hơn 0, nhỏ hơn a trên 2. Người ta chỉ xét cho đây thôi. Từ đây thì v phải bằng 0 nè. Cái dấu lên này. Bên đây nó cũng bằng 0 này, nhưng mà ta không xét. Thì bên này là sẽ dấu dương, chuyển qua dấu âm. Dấu dương này. Âm và dương này. Rồi hàm số tăng lên, giảm xuống. Khi x bằng a trên 6 thì ta thế vào cái v thì ta được là 2a mũ 3 chia 7. Đây. Ta thấy không vào thì chỗ này sẽ bằng 0, đúng không? A trên 6 này. Chỉ thành a trừ 2a trên 6. Cho nên là a trên 3 và còn là 2a trên 3 bằng a trên 6 nhân cho 4a bình trên 9. Đơn giản đây này còn là 3, này còn 2. Mày bằng 2a mũ 3 trên 27. Khi x bằng a bằng trên 2 thì cũng bằng 0. Thì từ bảng trên ta thấy trong khoảng 0 đến a trên 2 hàm số có một điểm cực trị duy nhất là điểm cực đại. Nhưng mà cực trị này cũng là cực đại luôn, tại x bằng a trên 6 nên tại đó vx có giá trị lớn nhất. Như vậy mình có mát của vx trên khoảng 0 đến a trên 2 là bằng 2a mũ 3 trên 57. Ta qua cái thực hành 3 này. Lập bảng biến thiên của hàm số fx bằng trừ 1 trên 1 cộng x bình. Từ đó suy ra giá trị nhỏ nhất của hàm số fx trên tập xác định. Như vậy cái bài này thì mình có là có D này là bằng R, bởi vì 1 cộng x bình là luôn luôn lớn hơn 0. F phẩy x u phẩy v bằng 0 rồi, trừ v phẩy u là trừ 2x trên 1 cộng x bình.
Đó. Cuối cùng là nó bằng 2x 1 cộng x bình phương. Như vậy f phẩy x bằng 0, tức là y phẩy em tương đương x bằng 0. Đây y phẩy hay là f y phẩy hay f phẩy chuyển đường nha, bằng r, cho nên nó đi từ trừ vô cùng đến cộng vô cùng. Đây a dương cho nên chỗ này dương. Nhầm rồi, âm đi xuống nè, dương đi lên đó. Và khi x bằng vô cùng hay trừ vô cùng như thì chỗ này nó cũng đều bằng 0 hết không? 0 0. Như vậy giá trị nhỏ nhất của nó nằm đây. Thế 0 vào đây thì sẽ ra trừ 1. Vậy mát tên tập D là bằng trừ 1 tại x bằng 0. Đó. Như vậy bài học giá trị lớn nhất, giá trị nhỏ nhất đó là hết các em. Bài sau mình sẽ giải bài tập nha. Rồi thầy xin chào tạm biệt tất cả các em.